Vâng, mời quý vị các bạn cùng 24 giờ Sport đến với sới vật cổ truyền Hội làng Thọ Đức Tam Đa Yên Phong Bắc Ninh 2025 để theo dõi hai trận thi đấu vật nữ hay nhất Hội làng Thọ Đức năm nay. Trận thi đấu thứ nhất là trận thi đấu ở đầu lèo nhất giữa nữ đô hot girl tiktoker đình đám hiện nay, hot girl Anh Thơ của Yên Phụ Yên Phong Bắc Ninh và nữ đô Kiều Trinh Sumo của Thái Nguyên mang đai xanh. Một số hình ảnh khá đẹp mắt ở trận thi đấu này. Và bây giờ mời quý vị và các bạn cùng hướng lên thảm đấu Hội làng Thọ Đức để chứng kiến trận thi đấu đầu tiên, trận thi đấu kỳ 1 giải đầu lèo nhất giữa hot girl Anh Thơ của Bắc Ninh đai đỏ giữ và người xin theo phá là Kiều Trinh Sumo của Thái Nguyên. Hai nữ đô của chúng ta thực hiện nghi thức xe đài. Xe đài là một nghi thức tâm linh thể hiện tinh thần thượng tôn võ vật dân tộc. Xe đài là một nghi thức không thể thiếu trước ở mỗi trận thi đấu võ vật dân tộc của chúng ta. Trên màn hình quý vị các bạn là hot girl Anh Thơ. Hai nữ đô đã thực hiện xong nghi thức xe đài. Như vậy thì trận đấu bắt đầu. Điều khiển trận đấu này là một lão đồ của làng Thọ Đức. Một pha bốc một của Kiều Trinh. Sang sau làm gì được không? Vẫn là một pha bốc một của Kiều Trinh. Như vậy là rất nhanh. Khi thất thế thì Anh Thơ chúng ta đã chạy ra ngoài sới thành công lần thứ nhất. Xinh đẹp, vật hay và chạy cũng giỏi. Trận đấu đang diễn ra với tốc độ rất cao. Kiều Trinh sang sau. Kiều Trinh Sumo thực hiện một miếng quăng. Và như vậy là Kiều Trinh Sumo đã nhất thắng ở giải đầu lèo nhất. Và tiếp sau trận thi đấu này sẽ là một trận thi đấu giữa Kiều Trinh Sumo và Nguyễn Thị Xuân của Bắc Ninh. Một đòn đánh rất nhanh. Và trận thi đấu tiếp theo sẽ là trận thi đấu giữa Kiều Trinh Sumo đai đỏ đã. Đây là trận thi đấu ở giải nhất vật nữ Hội làng Thọ Đức năm 2025. Xin lỗi quý vị các bạn là keo vật thứ hai ở đầu lèo nhất, Kiều Trinh Sumo đai đỏ và Nguyễn Thị Xuân Baby của Bắc Ninh. Hai nữ đô của chúng ta thực hiện nghi thức xe đài. Ta thấy được là Kiều Trinh có thân hình khá đồ sộ. Kiều Trinh có trọng lượng ngang với Trúc Công Chúa của Đông Anh. Như vậy thì trận đấu bắt đầu. Nguyễn Thị Xuân thực hiện pha bốc một, làm gì được không? Nguyễn Thị Xuân cẩn thận không, nếu như mà Kiều Trinh ngã phải đè lên Nguyễn Thị Xuân của chúng ta chỉ có phần tan xương nát thịt mà thôi. Kiều Trinh bốc một, sang sau rồi. Kiều Trinh đang khống chế, vẫn ở thế sang sau. Như vậy thực hiện một pha tì đè rất dễ dàng. Liệu Kiều Trinh có thể đánh bại Nguyễn Thị Xuân không? Chưa lấm lưng. Rất dễ dàng cho Kiều Trinh Sumo của Thái Nguyên. Vẫn là tư thế sang sau.
kéo đẩy xe rùa ngoài sới rồi. Nguyễn Thị Xuân của chúng ta cũng biết hát bài ca chuồn chuồn ớt. Mất miếng thì Nguyễn Thị Xuân cũng chạy ra ngoài sới rất nhanh. Thể nói là lết ra ngoài sới rất nhanh. Một pha bốc một. Có phần nhạy cảm, chân đã nổi nhưng chưa rõ ràng. Chưa nổi chân rõ ràng. 2 miếng đánh. Kiều Trinh đang sốc nách rồi. Làm gì đây? Với thân hình có thể nói là to hơn gấp đôi Nguyễn Thị Xuân. Như vậy là rất bất ngờ. Chúng ta cùng xem lại pha làm chậm này. Kiều Trinh đã không mấy khó khăn để đánh bại Nguyễn Thị Xuân, baby của Bắc Ninh. Một pha bốc nổi 2 chân của đối phương lên khỏi mặt thảm và rất dễ dàng thì Kiều Trinh Sumo đã giành toàn thắng ở giải đấu lớn nhất. Cảm ơn quý vị các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport.